Hi guys, and welcome you back to my English channel. So now I'm gonna guide you how to pronounce all the vocabulary of Unit 4, Music and Arts. Bây giờ cô giáo sẽ hướng dẫn các em phát âm lại các từ nằm trong toàn bộ của Unit 4 nha. Guys, listen and repeat after me. Okay, here we go. Music and Arts. Anthem, anthem, anthem. Atmosphere, atmosphere, atmosphere. Compose, compose, compose. Good. Composer, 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 composer. Control, control, control. Core subject, core subject, core subject, core subject. Các bạn đừng đọc là subject nhé. Country music, country music, country music. Good. Curriculum, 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 curriculum. Folk music, folk music, folk music, folk music. Non-essential, non-essential, non-essential. Opera, opera. Từ này non-essential, ngoài nghĩa không cơ bản ra thì các bạn có thể hiểu nó là không cần thiết lắm. Ok, và nó có các âm tiết như sau: non-essential, non-essential. Opera, opera. Originate, originate, originate. Perform, perform, perform. Performance, performance. Photography, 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 photography. Puppet, puppet, puppet. Rural, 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 rural. Sculpture, sculpture, sculpture. Support, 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 support. Nâng đỡ hoặc là hỗ trợ. Okay. Tic-tac-toe, tic-tac-toe. Water puppetry, water puppetry, water puppetry. Alright, that's all for today. Bye bye guys. Remember to practice many times. Okay? Các em nhớ luyện tập nhiều lần để có thể đọc được các từ một cách chuẩn xác nhất nha. Và đặc biệt là các bạn có thể nhìn lại nghĩa của các từ nhé. Cô giáo đã sẵn tất ở đây rồi. Ok, bye bye guys.